xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc khăn như thế này nhá, với khăn họa tiết lưới và đan chéo nhá. Nguyên liệu mình sử dụng cho chiếc khăn này đó là len canxi đan bay. Về cái len này thì nó khá là bóng đẹp, tuy nhiên thì có một nhược điểm là nó sẽ hơi rão, nên là khi tính toán số mũi thì các bạn cũng sẽ phải cân nhắc điều này. Hoặc là mình có thể thay thế sang các loại sợi khác nhé. Nó có thể tương đương với lại mình thay thế sang các dòng như kiểu jean, baby Jan nhé. Kim móc mình sử dụng là kim 2.5mm ạ. Ngoài ra thì mình dùng đến kéo và kim khâu nữa. Với chiếc khăn này thì cái số mũi bính bắt đầu của mình sẽ cần phải chia hết cho 7 ạ. Các bạn sẽ tạo cái mũi bính. Ở đây thì mình sẽ móc là 84 mũi bính. Các bạn có thể tăng giảm bội số của 7 tùy ý nhé. Thì mình chú ý là móc lỏng tay một chút để cái khăn của mình nó không bị co quá. Các bạn sẽ cứ lặp lại như vậy cho đến khi mình được 84 mũi bính ạ. Hàng thứ nhất thì các bạn sẽ móc một hàng 82 mũi đơn giúp mình. Đó là các bạn sẽ móc từ chân móc thứ 3, từ kim móc 1, 2, mình móc vào chân thứ 3, các bạn quay ra sau lưng, móc vào cái dây phía sau rồi nhé. Để mình giữ được cái mặt này ở phía bên này. Sau đó thì cứ như vậy các bạn sẽ móc một mũi đơn như thế này. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng. Mình sẽ có 82 mũi đơn. Sang hàng thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi bính. Mình coi là một mũi kép vào cái chân đầu tiên này. Các bạn sẽ móc vào chân thứ hai một mũi kép. Thì sẽ coi như đây là 2 mũi kép đầu hàng của mình. Các bạn móc tiếp 3 mũi bính. Ba mũi bính này mình cách ra 4 chân, 1, 2, 3, 4. Móc vào chân này 2 kép, 1 bính và 2 kép. 1 này, 2, 1 bính, 2 kép. Sau đó 4 bính. Cách 6 chân móc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Móc vào chân thứ 7 ạ. Hai kép, 1 bính và 2 kép tương tự. Sau đó thì các bạn sẽ cứ lặp lại tương tự nhé, là 4 mũi bính. Cách 6 chân móc. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Móc vào chân thứ 7. 2 kép, 1 đơn và 2 kép. Các bạn lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng nhé, đến cuối hàng các bạn sẽ móc là 3 mũi bính thôi. Sau đó mình cách 4 chân móc. 1, 2, 3, 4. Móc vào chân thứ 5 một mũi mũi kép. Và sang cái chân mũi bính bên cạnh ấy, mình cũng sẽ móc lấy một mũi kép nữa, là mình sẽ có 2 mũi kép ở đây. Thì ở đầu hàng và cuối hàng cuối hàng ấy thì hai cái vị trí khoảng bính ở chỗ này, hai bên này sẽ là 3 bính, còn lại thì sẽ là 4 bính, 2 kép ở đầu hàng. Sang hàng thứ 3 thì mình cũng sẽ móc là 2 mũi bính, coi là một mũi kép. Các bạn quay lại móc một kép vào cái mũi kép này. Sau đó thì mình sẽ móc là 2 mũi bính, tức là đầu hàng, mỗi cái đầu hàng và cuối hàng mình sẽ luôn có 2 kép nhé. Móc 2 mũi bính, một đơn và cái khoảng trống này. Sau đó 2 bính. Rồi các bạn móc vào khoảng trống 1 bính ở giữa này. 2 kép, 1 bính và 2 kép. Tương tự thì mình sẽ móc cái họa tiết lặp lại như sau, đó là 2 mũi bính, một đơn và khoảng trống 4 bính, rồi 2 bính, khoảng trống 1 bính chính giữa này, móc 2 mũi kép, 1 bính và 2 kép.
Các bạn lặp lại cái họa tiết này cho đến hết hàng. Ở cái khoảng trống 3 bính cuối cùng này thì các bạn cũng sẽ móc là 2 mũi bính, một đơn xuống khoảng trống 3 bính, rồi 2 mũi bính. Nó giống như cái vị trí bắt đầu hàng của mình ở bên này cũng vậy. Sau đó thì mình móc một kép và một kép, một kép vào cái mũi bính bên cạnh, là mình có 2 kép ở đầu hàng. Tiếp đến thì mình sẽ sang hàng thứ ba. Hàng thứ ba thì họa tiết nó sẽ giống với hàng 1 ý, nó chỉ có cái điểm mà nó khác thôi. Các bạn móc 2 mũi bính, mình quay đầu lại, móc một kép vào mũi kép. Sau đó thì tương tự như hàng 1, mình cũng sẽ móc là 3 mũi bính, một cái khoảng trống một bính ở giữa này thì mình sẽ móc là 2 mũi kép, một bính và 2 kép. Thay vì hàng 1 mình móc vào mũi đơn thì ở hàng này mình sẽ móc vào khoảng trống một bính thôi, và những hàng về sau cũng vậy. Từ cái khoảng trống bính thứ 2 trở đi thì các bạn sẽ móc là 4, chỉ có ở đầu hàng và cuối hàng là 3. Đây là 4 này. Sang bên cái khoảng trống một bính bên này, móc tương tự 2 kép, một bính và 2 kép. Các bạn lại lặp lại 4 bính và cụm 2 kép, một bính, 2 kép tương tự đến hết hàng ạ. Đến hết hàng sau cụm cuối thì cũng tương tự như hàng 1 là các bạn sẽ chỉ móc 3 mũi bính thôi. Sau đó mình móc một kép vào một kép và một kép vào cái mũi bính bên cạnh. Để xong hàng thứ 3. Sang hàng thứ 4 thì các bạn sẽ móc y hệt hàng 2, là mình sẽ đi lên 2 bính này. Các bạn quay lại, móc một kép vào một kép, 2 bính, một đơn vào khoảng trống 2 bính. Rồi trên khoảng trống một bính này các bạn sẽ móc là 2 kép, một bính, 2 kép. Hai bính, một kép, 2 bính. Hai bính, một đơn, 2 bính ạ. Và trên cái một bính này thì các bạn cũng sẽ móc là 2 kép, một bính và 2 kép. Các bạn lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng sau cái cụm cuối thì cũng tương tự, mình móc 2 mũi bính, một đơn xuống khoảng trống 2 bính, rồi móc 2 kép vào cuối hàng, một kép vào một kép, một kép vào một bính bên cạnh. Và như thế là sẽ xong. Mình hay đọc nhầm hàng nhé, bởi vì cái hàng đơn này mình hay quên mất sự tồn tại của nó, nên mình hay gọi là hàng 1, hàng 2, hàng 3, hàng 4. Và các bạn có thể thấy là cái họa tiết của chiếc khăn này là khá là đơn giản, nhưng mà mình thích với những chiếc khăn thì mình thấy cái họa tiết đơn giản như thế này nó khá là đẹp và nhìn nó cũng hút mắt hơn là những cái phức tạp quá. Không biết các bạn có thấy giống mình không? Tuy nhiên thì với chiếc khăn này thì họa tiết của mình sẽ chỉ có như thế này thôi. Các bạn sẽ lặp lại 2 cái hàng họa tiết này cho đến khi nào mà mình đủ cái chiều dài kích thước của cái khăn ấy thì mình sẽ dừng lại để móc thêm một chút ở cái hàng chốt cuối khăn. Sau khi mà mình móc đủ cái kích thước của cái khăn rồi ý, thì đến đây các bạn sẽ móc để mình chốt cho nó giống cái khi bắt đầu. Đây là sau khi xong mũi kép cuối cùng nhá, các bạn sẽ móc một mũi bính, mình quay lại, móc một đơn, móc 4 mũi bính á, một mũi đơn vào đây, sau đó 6 mũi bính để nó giống khi bắt đầu thôi, một đơn và một bính này, sau đó là 6 bính. Các bạn sẽ lặp lại là cứ 6 bính, một đơn như vậy cho đến phía cuối hàng nhé. Đến cuối hàng mình sẽ móc là 4 mũi bính, một mũi đơn vào cái mũi kép này và một mũi đơn vào cái mũi bính bên cạnh. Đây mình sẽ có 2 mũi đơn là xong hàng này. Hàng cuối cùng thì mình sẽ móc một hàng mũi đơn, một bính. Các bạn quay đầu lại, móc một đơn vào cái mũi đơn. Chỗ đây là 4 bính thì mình sẽ móc là 4 mũi đơn nhé.
4, một đơn vào một mũi đơn này. Sau đó tương ứng bên này là 6 mũi đơn thì mình cũng sẽ 6 mũi bính thì mình sẽ móc là 6 mũi đơn. 3, 4, 5, 6, một đơn và một đơn. Bạn lặp lại như vậy cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng thì cái chỗ này cũng là 4 mũi bính thì mình cũng sẽ móc 4 mũi đơn. Mình cần hết chỉ. Và 2 mũi đơn nhé, vào cái phía cuối này. Cái mũi đơn vào cái mũi bính cuối cùng này. Sau đó thì các bạn sẽ giấu cái phần chỉ thừa đi là mình sẽ xong ạ. Như vậy là mình đã hướng dẫn xong các bạn cách móc một chiếc khăn lưới như thế này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.